Biên giới Thái Lan-Myanmar 2025 khởi đầu bùng nổ. Dòng trạng thái đầy phấn khích trên mạng xã hội của nam diễn viên Vương Tinh đã trở thành lời tiên tri đầy ám ảnh. Một chuyến đi đóng phim tưởng chừng như mở ra cánh cửa danh vọng, lại đẩy anh vào vòng xoáy kinh hoàng của một đường dây buôn người xuyên quốc gia. Mất tích bí ẩn, cạo trọc đầu, ánh mắt hoảng loạn. Hình ảnh Vương Tinh được giải cứu sau nhiều ngày khiến cả dư luận bàng hoàng. Đằng sau vụ việc chấn động này là một âm mưu thâm độc với những kẻ săn người máu lạnh. Một cuộc chạy đua với thời gian của người bạn gái dũng cảm và là sự thật đen tối về những miền đất hứa, chỉ có đi không có về. Chào mừng trở lại với Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Tấn Khoa. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu vào một vụ mất tích bí ẩn chấn động dư luận đầu năm 2025. Vụ án diễn viên Vương Tinh mất tích tại biên giới Thái Lan-Myanmar. Đừng quên like video và subscribe kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án để theo dõi toàn bộ câu chuyện nhé. Đêm 5 tháng 1 năm 2025, mạng xã hội bỗng dậy sóng với bài đăng từ tài khoản Thất Miên Daddy. Chủ nhân bài viết Gia, bạn gái của diễn viên Vương Tinh, đau đớn thông báo về việc người yêu cô đã mất tích bí ẩn tại biên giới Thái Lan-Myanmar vào trưa ngày 3 tháng 1, khi anh đang trong chuyến công tác quay phim tại đây. Mọi nỗ lực tìm kiếm của cô và em trai Vương Tinh đều đi vào ngõ cụt, bởi lẽ đối với người bình thường, những vụ án liên quan đến tội phạm xuyên quốc gia chẳng khác nào một bức tường thành kiên cố. Nhận thức được sự hạn chế của một cá nhân, Gia quyết định tận dụng sức mạnh của mạng Internet để lan tỏa thông tin, đồng thời kêu gọi cộng đồng diễn viên nâng cao cảnh giác. Trong quá trình tìm kiếm bạn trai, cô đã tiếp xúc với nhiều diễn viên khác từng rơi vào tình cảnh tương tự, bị lừa đến Thái Lan rồi gặp nạn. Chia sẻ của họ càng khiến Gia thêm lo lắng cho sự an toàn của Vương Tinh. Kết thúc bài viết, Gia nghẹn ngào chia sẻ về mối tình hơn 3 năm với Vương Tinh, một người đàn ông kỷ luật, cầu tiến, lạc quan và điềm tĩnh. Đối với cô, anh luôn là nguồn động viên an ủi vững chắc, như cốc nước ấm trên tủ đầu giường mỗi ngày. Bài viết cầu cứu của Gia nhanh chóng lan truyền trên mạng xã hội, nhận được sự ủng hộ của đông đảo người dùng, trong đó có nhiều ngôi sao, blogger và các nền tảng truyền thông. Mỗi người đóng góp một phần sức lực bằng nhiều hình thức khác nhau, cùng chung tay giúp đỡ Gia tìm kiếm Vương Tinh. Đáng chú ý, dàn diễn viên chính của bộ phim Quyết chiến vô song, Trương Nghệ Hưng, Kim Thần và Vương Đại Lục, vốn đã quen thuộc với đề tài lừa đảo viễn thông tại Myanmar qua bộ phim của mình, cũng bày tỏ sự quan tâm đặc biệt đến vụ việc. Bên cạnh đó, dư luận cũng đặt ra nhiều câu hỏi về nguyên nhân dẫn đến sự mất tích của Vương Tinh trong một chuyến đi quay phim tưởng chừng như bình thường tại Thái Lan. Sinh năm 1993, Vương Tinh là một diễn viên trẻ triển vọng của làng giải trí Hoa ngữ. Sở hữu khả năng tiếng Anh lưu loát, đạt trình độ chuyên nghiệp cấp 8. Anh bắt đầu sự nghiệp diễn xuất với vai diễn nhỏ trong bộ phim điện ảnh nổi tiếng Diệp Vấn 3. Sau đó, Vương Tinh tiếp tục góp mặt trong nhiều dự án phim truyền hình như Tuổi trẻ 9X, Người đàn ông tốt, Em là niềm kiêu hãnh của anh, Trừng phạt. Năm 2024, tên tuổi của Vương Tinh được khán giả biết đến rộng rãi hơn qua vai diễn Mộc Đồng, ông chủ quán rượu yêu quái hài hước trong bộ phim truyền hình ăn khách Hồ yêu Tiểu Hồng Nương, phần Nguyệt Hồng. Ngày 24 tháng 12 năm 2024, Vương Tinh tình cờ thấy một người bạn chia sẻ thông tin tuyển chọn diễn viên biết tiếng Anh trong một nhóm diễn viên tự nguyện. Tin tuyển dụng được trình bày khá chuyên nghiệp, khiến Vương Tinh tin tưởng và chủ động liên hệ với người phụ trách qua Zalo. Người này tự xưng là Nhan Thập Lục, nhân viên công ty giải trí GMM Grammy danh tiếng của Thái Lan. Tuy nhiên, danh tính thật của hắn là Nhan Văn Lỗi, sinh năm 1985, quê quán tại trấn Sông Điện, huyện Đông Hải, thành phố Liên Vân Cảng, tỉnh Giang Tô. Điều tra sau này cho thấy, Nhan Thập Lục còn sử dụng nhiều tên giả khác trên mạng xã hội như Nhan Tuấn Phong, Sử Phong. Hắn ta từng làm nhiều công việc khác nhau trong lĩnh vực điện ảnh, từ diễn viên quần chúng, nhiếp ảnh gia, diễn viên đóng thế, đến kỹ sư âm thanh, nhà sản xuất, thậm chí là đạo diễn. Việc thay đổi danh tính và công việc liên tục này đã phần nào hé lộ bản chất mờ ám của Nhan Thập Lục. GMM Grammy là một trong những công ty giải trí hàng đầu Thái Lan, sở hữu dàn nghệ sĩ nổi tiếng đình đám. Uy tín của GMM Grammy càng khiến Vương Tinh thêm phần tin tưởng vào lời mời của Nhan Thập Lục. Ngày 26 tháng 12 năm 2024, với sự hỗ trợ của bạn gái Gia, Vương Tinh hoàn thành video thử vai và gửi cho Nhan Thập Lục. Chỉ một ngày sau, anh nhận được thông báo trúng tuyển và lời đề nghị đến Thái Lan quay phim ngay lập tức. Tuy nhiên, do thay đổi lịch trình quay phim, ngày 30 tháng 12,
Vương Tinh lịch sự từ chối lời mời của Nhan Thập Lục. Tuy nhiên, thay vì chấp nhận, Nhan Thập Lục lại tỏ ra vô cùng sốt ruột. Hắn ta viện lý do khó tìm được diễn viên biết tiếng Anh khác để thay thế, đồng thời thuyết phục Vương Tinh cố gắng sắp xếp thời gian, hoặc ít nhất là bay sang Thái Lan thử trang phục trước. Trước sự khẩn khoản của Nhan Thập Lục, Vương Tinh đã bàn bạc với bạn gái Gia. Cô cho rằng sự vội vàng của hắn ta có thể xuất phát từ việc lịch trình sản xuất của GMM Grammy bị ảnh hưởng bởi sự thay đổi đột ngột này. Nghĩ đến những thỏa thuận ban đầu về thù lao và lịch quay đã được thống nhất, Gia khuyên Vương Tinh nên sang Thái Lan một chuyến để giữ uy tín. Vương Tinh nhấn mạnh với Nhan Thập Lục rằng anh chỉ có thể ở lại Thái Lan trong thời gian ngắn, do đã nhận lời tham gia một dự án phim khác. Nhan Thập Lục tỏ ra rất dễ dàng chấp thuận, khẳng định vé máy bay đã được đặt khứ hồi và đề nghị Vương Tinh nhận vai trước, lịch quay cụ thể có thể linh động điều chỉnh sau. Hắn ta còn bày tỏ ý định muốn mời Vương Tinh dùng bữa tối để bàn về những cơ hội hợp tác lâu dài. Nhưng vì lịch trình bấm máy gấp rút nên đành hẹn dịp khác. Thoạt nhìn, mọi việc diễn ra khá suôn sẻ, không có gì đáng ngờ. Tuy nhiên, sự thật đằng sau lại vô cùng mờ ám. Cư dân mạng sau đó đã phát hiện ra một chi tiết quan trọng. GMM Grammy không hề có nhân viên người Trung Quốc và cũng không tuyển dụng nhân sự nước ngoài. Rõ ràng, Nhan Thập Lục đã mạo danh nhân viên của tập đoàn giải trí này để giăng bẫy lừa đảo. Rạng sáng ngày 3 tháng 1 năm 2025, Vương Tinh khởi hành từ sân bay Phú Đông, Thượng Hải đến Bangkok, Thái Lan. Trong suốt chuyến bay, anh vẫn giữ liên lạc với Nhan Thập Lục. Hắn ta yêu cầu Vương Tinh quay phim và chụp ảnh lại trước khi lên máy bay và sau khi đến cửa ra vào sân bay Suvarnabhumi để người đón dễ dàng nhận diện. Sau khi hạ cánh, Vương Tinh gặp một người đàn ông được cho là người của Nhan Thập Lục cử đến. Anh chụp ảnh người này và gửi cho Nhan Thập Lục xác nhận. Theo hướng dẫn của Nhan Thập Lục, Vương Tinh đi theo người đàn ông này qua cửa hải quan, sau đó lên xe và quay video gửi lại cho hắn ta. Tuy nhiên, khi đã yên vị trên xe, Vương Tinh phát hiện chỉ có mình và một tài xế không hề biết tiếng Trung hay tiếng Anh. Anh lập tức nhắn tin hỏi Nhan Thập Lục về việc di chuyển đến khách sạn ở Bangkok như đã hẹn. Nhan Thập Lục giải thích rằng để kịp giờ làm lễ khai máy, tài xế sẽ đưa anh đến một khách sạn gần địa điểm tổ chức sự kiện, sau đó sẽ đưa anh về Bangkok. Nghe lời giải thích của Nhan Thập Lục, Gia bắt đầu cảm thấy bất an. Cô liên tục nhắn tin và yêu cầu Vương Tinh chia sẻ vị trí theo thời gian thực. Khi thấy bạn trai di chuyển ra khỏi khu vực Bangkok, nỗi lo lắng trong lòng cô càng tăng lên. Vương Tinh cố gắng trấn an bạn gái, giải thích rằng địa điểm quay phim nằm khá xa Bangkok, gần đó không có sân bay và hành trình này cũng giống với lộ trình đón một diễn viên khác vào hôm trước. Anh còn kể với cô về việc đã ghé vào cửa hàng 7-Eleven dọc đường để ăn hamburger. Tuy nhiên, linh cảm của một người phụ nữ yêu thương mách bảo Gia rằng có điều gì đó không đúng. Theo dõi vị trí được Vương Tinh chia sẻ, cô thấy anh di chuyển qua tỉnh Chainat, sau đó đến Kamphaen Phet và cuối cùng là Thác, một tỉnh nằm gần biên giới Myanmar. Nỗi bất an trong lòng Gia ngày càng lớn dần. 10 giờ 40 phút giờ Bắc Kinh, tín hiệu định vị cho thấy Vương Tinh đã đến huyện Mae Sot, một khu vực biên giới thuộc tỉnh Thác, Thái Lan. Mae Sot nằm đối diện với thị trấn Myawaddy, Myanmar. Khu vực thường được gọi là KK Garden, nằm dưới sự kiểm soát của lực lượng biên phòng Karen. Địa hình hiểm trở, cây cối rậm rạp nơi đây trở thành địa điểm lý tưởng cho các hoạt động tội phạm, đặc biệt là các nhóm lừa đảo ẩn náu. 11 giờ 34 phút, Vương Tinh nhắn tin cho Gia báo rằng anh đã chuyển sang một chiếc xe khác và sẽ đến địa điểm khai máy trong vòng 5 phút. Nhưng chỉ 11 phút sau, mọi liên lạc với Vương Tinh đều bị gián đoạn. Linh cảm điều chẳng lành, Gia lập tức gọi điện báo cáo sự việc với công an Thượng Hải. Tuy nhiên, do Vương Tinh đã xuất cảnh khỏi Trung Quốc, công an Thượng Hải không thể trực tiếp thụ lý vụ việc. Họ hướng dẫn Gia liên hệ với Đại sứ quán Trung Quốc tại Thái Lan để được hỗ trợ. Trong nỗ lực tìm kiếm sự giúp đỡ, Gia liên hệ với cả Đại sứ quán Trung Quốc tại Thái Lan và Đại sứ quán Trung Quốc tại Chiang Mai. Tuy nhiên, phía Đại sứ quán cho biết họ cần xác nhận Vương Tinh có còn ở Thái Lan hay không, đồng thời yêu cầu cô phải trình báo vụ việc với cảnh sát Thái Lan trước khi có thể can thiệp. Gia ngay lập tức gọi điện cho cảnh sát Thái Lan, nhưng không nhận được phản hồi. Tình hình càng trở nên cấp bách hơn khi cô được biết, theo luật pháp Trung Quốc,
Chỉ người thân trực hệ mới có quyền trình báo vụ việc mất tích. Cô buộc phải liên hệ với gia đình Vương Tinh. Ngày 4 tháng 1, em trai của Vương Tinh, Vương Tình, đến Thượng Hải. Cả hai đã đến trình báo tại 2 đồn cảnh sát khác nhau, nhưng vẫn chưa được thụ lý. Phía công an địa phương cho biết, vụ việc cần được chuyển lên công an Thượng Hải xem xét, và thời gian chờ đợi có thể kéo dài từ 1 tuần đến 1 tháng. Trước tình thế cấp bách, Gia quyết định chủ động hành động. Ngày 5 tháng 1, cô đăng tải bài viết cầu cứu lên mạng xã hội, kêu gọi sự giúp đỡ của cộng đồng mạng và thông báo sẽ bay đến Bangkok vào ngày hôm sau để trực tiếp trình báo vụ việc với cảnh sát Thái Lan. Hành động quyết liệt của Gia đã tạo nên hiệu ứng tích cực. Trưa ngày 6 tháng 1, khi vừa đặt chân đến Bangkok, cô và Vương Tình nhận được tin vui từ trong nước. Công an Thượng Hải đã chính thức thụ lý vụ án. Đồng thời, Đại sứ quán Trung Quốc tại Thái Lan cũng đã nắm được thông tin và cử người đến hỗ trợ Gia và Vương Tình trong quá trình trình báo với cảnh sát tại sân bay quốc tế Suvarnabhumi. Cảnh sát Thái Lan nhanh chóng thành lập đội đặc nhiệm để điều tra, truy tìm tung tích của nam diễn viên Vương Tinh. Tối 6 tháng 1 năm 2025, vụ việc xuất hiện bước ngoặt quan trọng. Đài truyền hình Thái Lan đưa tin trên mạng xã hội, thông báo đã tìm thấy nam diễn viên Trung Quốc Vương Tinh tại Myanmar và cho biết anh an toàn, khỏe mạnh. Tuy nhiên, ngày 7 tháng 1 năm 2025, thông tin từ cảnh sát tỉnh Thác, Thái Lan cho biết họ đã nhận được thông báo từ Phó Tư lệnh Lực lượng Biên phòng Myanmar, ông Mongwin Zotu, rằng Vương Tinh đang bị tạm giữ và thẩm vấn tại biên giới Myanmar do nghi vấn nhập cảnh trái phép. Theo ông Mongwin Zotu, ban đầu Vương Tinh khai báo đã đến Myanmar để thăm người thân. Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha sau đó đã xác nhận thông tin này, đồng thời khẳng định chính phủ Thái Lan đang nỗ lực giải quyết vụ việc một cách thận trọng, đúng pháp luật, nhằm hạn chế tối đa những ảnh hưởng tiêu cực đến ngành du lịch của đất nước. Tổng tư lệnh Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan, Đại tướng Kittirat Panpanya, cũng đã đáp chuyến bay đặc biệt đến hiện trường để trực tiếp chỉ đạo điều tra. Trong một cuộc phỏng vấn vào ngày 7 tháng 1 năm 2025, Vương Tình, em trai của Vương Tinh, cho biết gia đình đã liên lạc được với anh qua cuộc gọi video vào chiều hôm trước. Vương Tinh nói rằng anh sẽ được đưa trở lại Thái Lan trong chiều cùng ngày. Tuy nhiên, những hình ảnh của Vương Tinh được truyền thông Thái Lan công bố sau đó đã khiến dư luận không khỏi lo lắng. Nam diễn viên trông gầy gò, đầu bị cạo trọc, với vẻ mặt mệt mỏi và hoảng loạn. Một số người còn cho rằng họ nhìn thấy những vết đỏ lớn trên chân anh. Giữa lúc dư luận xôn xao, Gia đã đăng tải bài viết bày tỏ lòng biết ơn đến các cơ quan báo chí, truyền thông và chính quyền hai nước đã quan tâm, hỗ trợ giải quyết vụ việc. Đồng thời, cô cũng tha thiết kêu gọi mọi người tôn trọng quyền riêng tư của những người liên quan, tránh gây ra thêm những tổn thương không đáng có. Tổng lãnh sự quán Trung Quốc tại Chiang Mai sau đó xác nhận Vương Tinh đã được đưa trở lại Thái Lan và chính phủ Thái Lan đang tiến hành điều tra theo quy định của pháp luật. Không lâu sau, Vương Tinh xuất hiện trước truyền thông dưới sự hộ tống của cảnh sát và các quan chức Thái Lan. Anh bày tỏ lòng biết ơn đến chính phủ và Cục xuất nhập cảnh Thái Lan vì đã hỗ trợ anh trở về an toàn. Đáng chú ý, Vương Tinh khẳng định Thái Lan là một quốc gia an toàn và anh sẽ quay trở lại nếu có cơ hội. Kết quả điều tra ban đầu cho thấy, sau khi đáp xuống sân bay, Vương Tinh đã lên một chiếc xe. Dữ liệu từ hệ thống nhận dạng biển số xe tự động cho thấy chiếc xe này đã đi qua trạm kiểm soát tại Mae Sot lúc 9 giờ sáng ngày 3 tháng 1 giờ Bangkok và vòng xoay Sangwon Taking ở Mae Sot lúc 10 giờ 9 phút. Sau đó Vương Tinh được chuyển sang một chiếc xe khác tại một siêu thị ở Mae Sot. Chủ xe thứ hai, một người Thái Lan tên Rawi, khai báo với cảnh sát rằng anh ta được một quân nhân người Karen chỉ thị đến đón Vương Tinh. Cục xuất nhập cảnh Thác xác nhận Rawi không sử dụng cửa khẩu chính thức số 1, cầu Hữu Nghị để vào Myanmar, nhiều khả năng đã vượt biên qua đường tiểu ngạch. Trong cuộc phỏng vấn với truyền thông Thái Lan, Vương Tinh cho biết anh bị lừa đến Myanmar với chiêu bài tham gia một dự án phim truyền hình ở nước thứ ba. Chỉ khi bị các tay súng áp giải lên xe vượt qua một con sông, anh mới nhận ra mình đã bị đưa sang Myanmar. Tại đây, Vương Tinh bị ép luyện tập đánh máy cùng khoảng 50 người Trung Quốc khác trong một tòa nhà, được cho là có liên quan đến hoạt động lừa đảo viễn thông. Anh cũng bị cạo trọc đầu, giống như những người khác bị giam giữ tại đây. Vương Tinh cho biết, còn có người từ nhiều quốc gia khác bị giam giữ tại một tòa nhà riêng biệt. Suốt những ngày bị giam cầm, anh sống trong sợ hãi, tưởng chừng không còn cơ hội trở về. May mắn thay, Vương Tinh không bị bạo hành về thể xác. Cảnh sát Thái Lan cũng xác nhận những vết đỏ trên chân anh vốn gây xôn xao dư luận
thực chất chỉ là vết bớt. Truyền thông đưa tin, quá trình giải cứu Vương Tinh diễn ra hết sức nguy hiểm. Cảnh sát Thái Lan đã phối hợp chặt chẽ với một số nguồn tin địa phương tại Myanmar để thực hiện chiến dịch giải cứu. Theo một số nguồn tin, sự thành công của chiến dịch này có sự đóng góp không nhỏ của một nhân vật quan trọng, người đã đứng ra điều phối và đàm phán để Vương Tinh được trả tự do. Dựa trên thông tin do Yaya cung cấp, đội cứu hộ đã xác định được 2 địa điểm giam giữ người trái phép. Họ tìm thấy 10 công dân Trung Quốc tại địa điểm thứ nhất và 50 người tại địa điểm thứ hai, nơi Vương Tinh bị giam giữ. Chia sẻ về nguyên nhân khiến bản thân bị lừa, Vương Tinh cho biết có 3 lý do. Thứ nhất, anh từng đến Thái Lan thử vai nên không nghi ngờ gì về thông tin tuyển chọn do Nhan Thập Lục cung cấp. Thứ hai, việc Nhan Thập Lục mạo danh nhân viên của GMM Grammy, một công ty giải trí uy tín, khiến anh mất cảnh giác. Cuối cùng, dù đã được bạn gái cảnh báo về khả năng lừa đảo, nhưng Vương Tinh đã không đủ thận trọng để nhận ra nguy hiểm. Trước những thông tin lan truyền trên mạng xã hội, ngày 7 tháng 1 năm 2025, GMM Grammy, GMM TV và các công ty liên quan đã chính thức ra thông cáo báo chí, khẳng định không liên quan đến vụ việc của Vương Tinh. Người phát ngôn của GMM Grammy cho biết, quy trình tuyển dụng của công ty luôn minh bạch, tuân thủ nghiêm ngặt các quy định, không liên hệ qua kênh riêng tư và không yêu cầu ứng viên trả bất kỳ khoản phí nào. Theo một nguồn tin thân cận, kẻ chủ mưu đứng sau vụ mất tích của Vương Tinh là một người đàn ông đến từ Quảng Đông, được biết đến với biệt danh Kim Lão Hổ hay Út Tổng. Hắn ta điều hành một công ty môi giới việc làm và biểu diễn trá hình có tên Apollo Huy Hoàng ở nước ngoài, chuyên nhắm mục tiêu vào các diễn viên Trung Quốc bằng những kịch bản lừa đảo tinh vi, thậm chí là bắt cóc. Kim Lão Hổ hiện đã bị cảnh sát bắt giữ. Báo chí đưa tin Apollo Huy Hoàng là một trong những công ty môi giới lao động lớn nhất tại các khu vực hoạt động phi pháp ở Myanmar, sở hữu mạng lưới quyền lực đáng kể. Kim Sáng, thuộc hạ của Kim Lão Hổ, là người trực tiếp thực hiện vụ bắt cóc Vương Tinh và đã liên lạc với nam diễn viên 3 lần qua điện thoại. Kim Sáng cũng đã bị bắt giữ. Xuất hiện tin đồn cho rằng một khoản tiền chuộc 2 triệu nhân dân tệ đã được chi trả cho các nhóm tội phạm tại Myanmar để đổi lấy sự tự do của Vương Tinh. Tuy nhiên, thông tin này đã bị bác bỏ bởi một tình nguyện viên hoạt động trong lĩnh vực giải cứu con tin tại Myanmar. Theo anh, Vương Tinh bị giam giữ bởi một công ty lừa đảo quy mô nhỏ và được thả ra do áp lực dư luận ngày càng gia tăng. Tình nguyện viên này cũng tiết lộ một thông tin quan trọng. Có một người từng làm việc trong ngành điện ảnh Trung Quốc đã cung cấp lịch trình của các diễn viên cho công ty lừa đảo, tiếp tay cho các hoạt động tội phạm. Qua quá trình điều tra và phỏng vấn nhiều diễn viên, phóng viên phát hiện ra rằng từ đầu tháng 12 năm 2024, tài khoản Zalo mang tên Nhan Thập Lục đã đăng tải nhiều thông tin tuyển dụng diễn viên trong các nhóm chat, nhưng nội dung tuyển dụng liên tục thay đổi. Cụ thể, ngày 4 tháng 12, dự án được giới thiệu là phim cảnh sát hình sự quay tại Thái Lan, nhưng đến cuối tháng 12 lại chuyển thành phim ngắn đề tài đô thị ở Bangkok. Thông tin từ WeChat cho thấy Nhan Văn Lỗi, tức Nhan Thập Lục, đã làm việc tại nhiều công ty điện ảnh từ năm 2012. Công ty hiện tại của anh ta là công ty trách nhiệm hữu hạn điện ảnh Diêm Thị Thiên Ý Chiết Giang, do anh ta và cha mình đồng sáng lập. Tuy nhiên, theo chính quyền địa phương, gia đình Nhan Văn Lỗi đang sống trong điều kiện kinh tế khó khăn. Vụ việc của Vương Tinh không phải là trường hợp đầu tiên liên quan đến tài khoản mạng xã hội của Nhan Thập Lục. Bà Giả, sống tại Hứa Xương, Hà Nam cho biết, con trai 21 tuổi của bà, Tiểu Tôn, từng làm việc tại phim trường Hoành Điếm Chiết Giang. Tháng 11 năm 2024, thông qua sự giới thiệu của 2 người môi giới họ Chu và họ Triệu, Tiểu Tôn đã quen biết Nhan Thập Lục và bị hắn ta dụ dỗ sang Thái Lan đóng phim với mức lương hấp dẫn. Sau khi tìm hiểu thông tin trên mạng, Tiểu Tôn quyết định nhận lời mời của Nhan Thập Lục. Bà Giả cho biết bà vẫn giữ liên lạc được với con trai cho đến khoảng 11 giờ 30 phút sáng ngày 12 tháng 12 thì mất liên lạc hoàn toàn. Ngày 12 tháng 12, bà Giả liên hệ được với Nhan Thập Lục qua Zalo. Tuy nhiên, đến ngày 15 tháng 12 thì bị hắn ta chặn liên lạc. Bà Giả sau đó đã đến trình báo sự việc tại đồn cảnh sát Henjian thuộc công an thành phố Đông Dương. Phía công an Henjian cho biết vụ việc đang được điều tra làm rõ và từ chối cung cấp thêm thông tin do liên quan đến quyền riêng tư của người bị hại. Sự may mắn của Vương Tinh không thể tách rời khỏi sự nỗ lực phi thường của bạn gái anh, Yaya.
Cô đã thể hiện sự thông minh, bình tĩnh và quyết đoán trong suốt quá trình tìm kiếm. Việc theo dõi sát sao định vị của Vương Tinh giúp cô nhanh chóng xác định được tình hình nguy cấp và kịp thời báo cáo với cơ quan chức năng cả trong nước và quốc tế. Hơn nữa, bằng cách khéo léo tận dụng sức mạnh của truyền thông và mạng xã hội, Yaya đã tạo ra một làn sóng dư luận mạnh mẽ, gây áp lực lên chính phủ Trung Quốc và Thái Lan, góp phần quan trọng vào việc giải cứu Vương Tinh. Tối 10 tháng 1 năm 2025, Vương Tinh đã hạ cánh an toàn tại Trung Quốc, đánh dấu chấm hết cho chuỗi ngày kinh hoàng tại Myanmar. Cộng đồng mạng vỡ òa trong niềm vui mừng, gửi lời chúc phúc đến cặp đôi và cho rằng Vương Tinh nên cầu hôn Yaya ngay lập tức sau màn giải cứu ngoạn mục này. Sự trở về của Vương Tinh không chỉ mang lại hạnh phúc cho riêng anh và gia đình, mà còn thắp lên tia hy vọng cho hàng trăm gia đình khác có người thân đang bị mắc kẹt tại Myanmar. Đại diện một nhóm hỗ trợ thân nhân người mất tích tại Myanmar với 487 gia đình thành viên cho biết họ đang nỗ lực thu thập thông tin về những người mất tích. Hiện tại, 174 gia đình đã ký vào bản tuyên bố chung kêu gọi sự vào cuộc của các cơ quan chức năng. Vụ việc của Vương Tinh là một lời cảnh tỉnh mạnh mẽ về hiểm họa của tội phạm lừa đảo trực tuyến xuyên quốc gia. Nó phơi bày những thủ đoạn tinh vi của các tổ chức tội phạm, đồng thời cho thấy quy mô của nạn buôn người và lừa đảo có thể còn lớn hơn nhiều so với những gì chúng ta tưởng tượng. Mặc dù vụ việc của diễn viên Vương Tinh gây ra những lo ngại nhất định về an ninh, Thái Lan vẫn là một điểm đến du lịch hấp dẫn. Du khách đến Thái Lan nên nâng cao cảnh giác, ưu tiên đi theo nhóm cùng người quen, tránh các khu vực hẻo lánh, đồng thời thường xuyên cập nhật lịch trình và chia sẻ định vị với gia đình để đảm bảo an toàn. Cùng với đó, các chuyên gia chống lừa đảo khuyến cáo người dân cần tỉnh táo trước những lời mời việc làm hấp dẫn, đặc biệt là các công việc tại khu vực biên giới hoặc có mức lương cao bất thường. Khi có nghi ngờ, hãy tham khảo ý kiến người thân bạn bè hoặc liên hệ ngay với cơ quan chức năng để được tư vấn và hỗ trợ. Vậy theo bạn, đâu là giải pháp hiệu quả nhất để ngăn chặn những vụ việc đáng tiếc như của Vương Tinh tái diễn? Hãy chia sẻ quan điểm của bạn dưới phần bình luận để chúng ta cùng thảo luận nhé! Đừng quên like video và đăng ký kênh để theo dõi những vụ án khác trên Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào khung giờ 18 giờ hàng ngày.